Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ trình bày món bánh cuốn tráng chảo nhân thịt heo bằm và lá hẹ. Cách xào thịt làm sao cho thịt rời không có bị dính cục và một vài lưu ý về bánh cuốn tráng chảo. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách mình làm. Trước tiên là cách pha bột. Mình xài 400g bột gạo pha với 400g nước. Nếu mà các bạn không có xài bột gạo, bạn có thể xài 400g gạo ngâm xay ra 400g bột gạo nước. Mình sẽ cho vô là 100g bột năng pha với 100g tinh bột khoai. Bạn có thể dùng tay hoặc là vá để trộn cho đều. Sau khi mà bột đã đều thì các bạn cho vô nước nóng. Số lượng nước nóng cho vô là 1050g. Tỷ lệ pha bột với nước này là 2.2. Bạn có thể pha ít hơn hoặc nhiều hơn. Sau khi mình pha bột xong, bạn có thể để cho bột nó lắng xuống, mình làm chuyện khác. Nước nóng mình đổ vô, mình không có đổ ầm vô một lần mà cứ đổ từ từ, vừa đổ vừa khuấy như vậy. Cho vô là 1,5 muỗng muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn đừng có để ý trên màn hình cái số lượng bột của mình làm nhiều hơn trong công thức mình đưa, bởi vì mình làm nhiều. Dầu mới đổ vô thì nó nổi trên mặt đó, mình phải khuấy cho cái dầu nó chìm ở xuống, quyện chung với bột. Đây là cái công thức để làm nhân. Các bạn có thể ngừng màn hình lại để chép, hoặc là mình để ở phần mô tả. Trong quá trình mình làm thì mình cũng ghi rõ cái thành phần nguyên liệu. Trước tiên là mình xài 1 củ hành tây, xắt hạt lựu ra. Hành tím thì mình không cái chiếu hành tím, nhưng mà hành tím thì mình cũng xắt mỏng ra rồi mình bằm nó cỡ 2 muỗng canh và 1 muỗng canh củ hành. Hành hương mình cũng bằm lá ra cỡ 1 muỗng canh. Rồi 2 cốc nấm mèo, 2 cốc là 2 chén nhỏ. Nấm mèo, nếu mà bạn nấm mèo khô thì mình ngâm, mình rửa cho thiệt sạch rồi mình mới xắt nha. Còn này mà nấm mèo mình mua sẵn, họ xắt nhỏ ra rồi, họ xắt sợi ra rồi. Rồi 2 chén lá hẹ xắt nhỏ ra luôn. Bây giờ qua phần thịt heo này là 700g, mình đã bằm ra, bằm xay gì cũng được. Rồi mình bỏ vô 1 muỗng tiêu, 1 muỗng cà phê và nửa muỗng cà phê muối. Xong mình cho vô là 1/3 cốc nước. 1/3 cốc nước thì tương đương với 80g. Khi bỏ nước vô thì mình dùng cái đĩa mình khuấy cho đều thịt với nước. Rồi mình dùng cái chảo nóng lên. Thì bạn để ý là không có dầu nha. Chảo nóng lên đó thì mình đổ thịt mà đã quậy với nước rồi á, mình cho vô. Lửa lớn. Mình dùng cái tại vì cái chảo này là chảo chống dính á, mình dùng cái silicone này, mình bầm nhẹ nhẹ nó ra. Xào thịt kiểu này á thì thịt sẽ được rời khi mà nhiệt độ cao nóng và hơi nước bốc lên á, thì cái thịt nó cũng rời ra, và cái mùi heo á, cái mùi hôi của heo nó cũng bốc ra luôn. Thành ra bằng xào kiểu này cái thịt mình ăn không nghe mùi heo. Chỗ này mình chiếu nhanh lên để bạn thấy suốt có diễn tiến từ đầu miếng thịt mình bỏ vô cho tới khi mình nó rời ra từng sợi hột nhỏ nhỏ.
Rồi sau khi mình xào nước xong á thì mình múc nó ra, mình lau cái chảo lại cho sạch, mình bỏ dầu vô. Bạn có thể không có lau lại, nhưng mà thì dầu bỏ vô thì nó cháy á. Mình dùng dầu ăn là 1 muỗng canh. Nếu mà muốn béo thì bạn có thể thêm 2-3 muỗng gì tùy. Dầu nóng mình cho hành hương vô trước, rồi tới hành tím. Nó vàng rồi thì sơ sơ rồi cho tỏi vô. Tỏi xong rồi tới hành tây. Rồi thịt đã chín rồi đó, bỏ vô luôn. Mình trộn sơ cho hành với thịt nó đều rồi, cái mình bắt đầu ướp vô, nêm vô. Hồi nãy thì mình đã ướp nửa muỗng cà phê muối rồi, bây giờ mình cho vô 1 muỗng canh nước mắm. Rồi mình cho vô 2 muỗng canh dầu hào. Các bạn có thể cho nhiều hơn ít hơn là tùy các bạn nha. Cái này mình nấu theo khẩu vị riêng của mình thôi. Sau đó thì mình sẽ cho trộn sơ rồi thì mình sẽ cho nấm mèo vô. Nấm mèo cho khuấy khuấy vài cái cho nó thấm, xong rồi thì mình cho lá hẹ vô. Lá hẹ vô thì mình bắt đầu là mình khuấy vài cái là mình tắt lửa được rồi. Tiêu cho thêm vô. Tiêu nếu mà tiêu mình bặn này thì cái hạt nó to hơn, nó thơm hơn, mình thấy nó thơm hơn cái tiêu xay bột mịn. Lá hẹ sau đó rồi mình tắt lửa liền đó, không có để chín quá nó chảy nước ra. Rồi coi như là mình tắt lửa xong thì mình để mình trộn sơ rồi mình để đậy lại để ở bên. Bây giờ mình trở lại với cái bột mình là để trong lúc mình làm nhân thì bột nó lóng xuống vậy rồi đó, thì mình khuấy nó lên rồi mình tráng, rồi mình bỏ nhân vô, gói kiểu cúng tròn lại, làm sao cũng vậy. Bạn có thể khỏi xếp 2 đầu mí rồi chỉ cúng lại thôi. Còn nếu bạn thích thì xếp 2 đầu mí giống như mình đang làm trên màn hình đó. Một lớp thì nó lòi ra cái màu kiểu nhân, còn nếu không thì bạn cuộn tròn lại cũng được, kiểu nào cũng được. Mình chiếu 2 kiểu. Này ví dụ bạn cuộn tròn luôn lại thì nó ít thấy cái nhân. Bây giờ mình nói tráng qua, bạn để ý khi mình lấy bánh ra rồi á, mình ụp cái bánh ra qua trên cái nắp á, ra rồi á thì mình không có để cái chảo lên cái bếp nha, mình để im cái tay mình cầm cái chảo mình múc nhân múc mà bột bỏ vô luôn. Điều đó giúp cho cái bánh mình nó mướt hơn, là bởi vì nếu mình để lên chảo lại á, trên bếp lại thì cái chảo nó nóng thì đút gần giống như bánh xèo, nó rỗ mặt. Thành ra mình cầm nguyên cái chảo đó, mình đổ bột vô thì cái bánh nó đẹp hơn thôi, chứ cũng không quan trọng lắm. Và khi mà mình tráng trên chảo, trước khi mình ụp ra cái nắp vung á, thì mình đã quẹt cái lớp dầu ở lên mặt nó, để phía ngoài của cái bánh này á nó không có dính nhau. Đó, con cũng cầm cái chảo nó ở trên tay vậy, đổ bột vô thôi.
Nếu mình đổ ít thì mình chỉ tráng vậy, mình khỏi cầm cái chảo mình đổ bột trở ra lại trong cái nồi bột. Cái mặt trên của cái bánh á, bây giờ nó nằm ra phía ngoài, cái mặt trên đó mình đã thoa dầu rồi, thành ra bạn không cần thoa dầu nữa. Đó, mình làm ra cái này á là cái bột nhiều hơn trên công thức, nhưng mà mình chỉ chiếu hết cho các bạn xem á, mình làm ra chừng đó đấy. Còn dư rồi bánh trắng nữa. Rồi bây giờ mình làm nước mắm chua ngọt. Mình dùng 2 gói đường này, thì bạn không có xài đồ hóa học thì bạn có thể xài 2 muỗng canh đường. Mình cho vô 2 muỗng canh nước cốt chanh. Nước cốt chanh này mình vặn, mình lấy luôn cái muối chanh vô luôn á. Còn bạn không thích thì bạn vớt bỏ, hoặc là bạn dập nó ra trước khi vớt bỏ. 2 muỗng canh nước cốt chanh, 2 muỗng đường, 4 muỗng nước mắm, 8 muỗng nước. Ớt tỏi thì tùy ý. Mình bỏ ớt tỏi vô sau cùng thì cũng không có sợ là nó chìm xuống dưới, tại nó nhẹ hơn với cái nước mắm á. Ở trên màn hình đó thì mình bỏ ít nước mắm, chứ còn lát mà mình nếm nó lạc á, mình bỏ thêm vô. Khi mình ăn mình thấy lạc á, mình đổ thêm vô cho đủ 4 muỗng canh á. Cái này mình nếm từ từ, mình cứ làm từ từ, rồi công thức thì mình để trên màn hình đó. Còn khẩu vị của các bạn thì có thể điều chỉnh theo mình thích á. Tại vì nhiều khi cái nhân á, nó mặn quá thì mình cần làm nước mắm loãng, mà cái nhân mà nó lạc thì nước mắm mình nó mặn hơn, hoặc là tùy theo cái đồ ăn kèm nữa. Nếu các bạn ăn với chả, nem hay nhiều thứ nó mặn á, thì mình bớt cái phần nước mắm để mình làm lạc. Còn nếu như là các bạn ăn thêm giá, rau rồi này kia thì nó làm lạc ra, thì cái nước mắm này mình cần làm mặn hơn. Đó là tùy các bạn thôi. Giá thì bao nhiêu giá cũng tùy các bạn. Nhúm rau thơm, nhúm giá thì mình đem mình trụng đi. Mình thì không trụng, mình bỏ microwave, mình bọc plastic lại, cái mình bỏ microwave chừng 30 giây là nó mềm ra. Rau húng, ngò, muốn rau răm thì cũng được. Chả tự mình làm luôn, mình chả làm lẹ. Chả này mình làm lẹ, mình bỏ vô air fry á, 15 phút là có chả ăn liền. Thịt xay bỏ vô 15 phút là ra chả lụa cấp tốc. Cái này cũng không phải là chảo quế mà. Rồi cà rốt bào ra, bỏ đường với lại giấm hay chanh cũng được. Hành phi, hành này hành baro cho nên nó đen đen vậy. Rồi bây giờ mình thử ra, dùng cái dao mà cắt pizza, mình cắt nó ra rồi mình chan nước mắm vô ăn. Nhưng mà cái này mình ăn thử thôi, mình cũng không chan nhiều nước mắm, chan một chút thôi. Đơn giản nó vậy thôi. Gập tục lên tục xuống. Rồi công thức mà cái cách mình làm bánh cuốn tráng chảo của mình tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.